Xin chào các bạn đã đến với kênh xe tải 365. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về hãng xe tải DAF, hãng xe tải hàng đầu của Hà Lan, với gần 100 năm lịch sử. DAF Trucks NV là một công ty công nghệ và là nhà sản xuất xe thương mại hàng đầu tại châu Âu. DAF là công ty con do Purcell sở hữu hoàn toàn, công ty dẫn đầu công nghệ toàn cầu trong thiết kế và sản xuất các loại xe thương mại hạng nhẹ, hạng trung và hạng nặng chất lượng cao. Purcell cũng thiết kế và sản xuất hệ thống truyền động điện và diesel tiên tiến, cung cấp dịch vụ tài chính và công nghệ thông tin và phân phối các bộ phận xe tải liên quan đến hoạt động kinh doanh chính của mình. Thành tích xuất sắc đánh dấu năm 2023 của DAF Trucks, nhà sản xuất xe tải Hà Lan đã sản xuất được 69.800 xe, con số cao nhất mọi thời đại và là công ty dẫn đầu thị trường, không dưới 5 quốc gia châu Âu. Các sản phẩm của DAF, bộ phận và dịch vụ có mặt tại châu Âu, Trung Đông, Bắc Phi, Nam Phi, bờ biển Nga, Kazakhstan, Nam Mỹ, Trung Quốc, Đài Loan, Hồng Kông, Malaysia, Singapore, Indonesia, Úc và New Zealand. Số lượng nhân viên năm 2023 tại Eindhoven khoảng 7.400 nhân viên, tại Tây Âu khoảng 2.600. DAF Trucks có trụ sở và nhà máy chính ở Eindhoven. Cabin và lắp ráp trục được sản xuất tại nhà máy Westerlo ở Bỉ. Một số mẫu xe tải được bán với thương hiệu DAF, được thiết kế và chế tạo bởi Leyland Trucks tại nhà máy của công ty Leyland ở Anh. DAF dẫn đầu thị trường tại 5 nước châu Âu. DAF duy trì vị thế dẫn đầu thị trường xe tải hạng nặng tại Vương quốc Anh 28,8%, Hà Lan 31,2%, Bỉ 20,2%, Hungary 23,1% và Bulgaria 22,2%. Hơn nữa, DAF là thương hiệu nhập khẩu hàng đầu tại Đức. Trên khắp châu Âu, nhà sản xuất Hà Lan đã ghi nhận thị phần vững chắc là 15,6% trong thị trường kỷ lục với khoảng 343.000 xe. Trong phân khúc xe tải hạng trung, DAF đã đạt được thị phần là 9,1% và tiếp tục dẫn đầu thị trường tại Vương quốc Anh, 36,6%. Ngoài các lĩnh vực trọng tâm thông thường, trong ngành công nghiệp xe tải như độ tin cậy, tiết kiệm nhiên liệu, sự thoải mái của người lái và chi phí cho mỗi km, DAF đang thúc đẩy sự phát triển các công nghệ trong tương lai là giảm CO2, cải thiện môi trường, đặc biệt là ở khu vực thành thị. Năm 2018, DAF kỷ niệm 90 năm thành lập công ty, DAF đã phát triển nhiều đổi mới về giao thông, cho phép các tiêu chuẩn mới về hiệu quả, thời gian hoạt động, khí thải, an toàn và sự thoải mái của người lái, bao gồm công nghệ turbo mà DAF tiên phong trong những năm 50. Intercooling được DAF giới thiệu là một ngành công nghiệp đầu tiên vào đầu những năm 70. Ngoài ra, DAF đã bắt đầu xây dựng một trung tâm phân phối phụ tùng Purcell, thân thiện với môi trường mới để cung cấp phụ tùng hàng đầu cho các đại lý và khách hàng của DAF tại Đức, Thụy Sĩ và miền đông nước Pháp. DAF Trucks cũng đạt được cột mốc 250.000 hợp đồng dịch vụ sửa chữa và bảo dưỡng, DAF Multi Support vào năm 2023. Đến cuối năm, hơn 1.200 đội xe vận tải đã được hưởng lợi từ chương trình dịch vụ đội xe Purcell Pass châu Âu, cung cấp giá phụ tùng cố định và xuất hóa đơn duy nhất trên khắp châu Âu. Sau đây xin mời các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về lịch sử hình thành và phát triển của hãng xe tải DAF. Vào năm 1928, Hubert van Johan đã thành lập công ty là Command Ita Ivanor Otis Chap van Johan's Machine Fabric. Người đồng sáng lập và nhà đầu tư của ông là A.H. Wenges, giám đốc điều hành của một nhà máy bia. Trước đó, van Johan đã sửa chữa xe của A. Wenges nhiều lần và ông rất hài lòng. A. Wenges đã đề nghị tài trợ cho van Johan trong kinh doanh để thành lập công ty. H bắt đầu làm việc trong một xưởng nhỏ trên nền tảng của nhà máy bia. Năm 1932, công ty sau đó được điều hành bởi H và anh trai của ông, Wim van Johan, đã đổi tên thành Van Johan Steel Factory, viết tắt là DAF. Wenges rời công ty vào năm 1936 và công ty DAF sau đó hoàn toàn nằm trong tay anh em nhà Van Johan. Năm 1935, DAF đã phát triển chiếc xe tải TZADO, chuyển đổi xe tải 4x2 sang ổ 6x4. Một trong số ít xe bọc thép của DAF, E39 Panzerwagen, đã sử dụng các phát triển của hệ thống chuyển động Shadow. Sau Thế chiến II, xe hơi sang trọng và xe tải rất khan hiếm. Điều này có nghĩa là một cơ hội lớn cho DAF.
Năm 1949, công ty bắt đầu sản xuất xe tải, xe kéo và xe buýt, đổi tên thành Van Zoons Automobile Fabric, hay nhà máy ô tô của Van Zoon. Mẫu xe tải đầu tiên của DAF là A30 vào năm 1949. Xe tải này đã được nâng cấp trong những năm tiếp theo. Trong những năm 1950, DAF là nhà cung cấp chính cho việc trang bị lại các phương tiện của quân đội Hà Lan với các mẫu như DAF IA126 và DAF IA328. Những mẫu xe này đã sử dụng ổ đĩa hát, tất cả các bánh được phát triển từ các chuyển đổi Shadow. Vào cuối năm 1954, Huub Van Zoon đã có ý tưởng sử dụng hệ thống truyền động dây đai, giống như nhiều máy móc trong nhà máy được vận hành bằng dây đai, để lái các phương tiện giao thông đường bộ. Năm 1955, DAF đã sản xuất bản nháp đầu tiên của hệ thống truyền động dây đai xe hơi. Trong vài năm tiếp theo, thiết kế đã được phát triển và hoàn thiện. Vào tháng 2 năm 1958, DAF đã trình diễn một chiếc xe 4 chỗ nhỏ chạy bằng dây đai tại triển lãm xe hơi Hà Lan. Phản ứng của công chúng rất tích cực và 4.000 chiếc xe đã được đặt hàng. Năm 1959, DAF bắt đầu bán chiếc xe đầu tiên trên thế giới với hộp số biến thiên liên tục, chiếc DAF 604 chỗ nhỏ. Đây là mẫu đầu tiên trong số một loạt các mẫu được phát hành trong những năm tiếp theo, bao gồm DAF 33, DAF 44, DAF 55 và DAF 66, tất cả đều sử dụng hệ thống truyền Variomatic cải tiến. Năm 1967, DAF đã mở một nhà máy mới để sản xuất xe hơi, DAF 44 là mô hình đầu tiên được sản xuất ở đó. Vào những năm 1970, một chiếc cabin nghiêng module có tên F218 đã được giới thiệu trên dòng xe F1600, F2000. 3 năm sau, F241 rộng hơn, nổi bật với kính chắn gió 3 gạt nước đặc trưng của DAF, được giới thiệu là DAF 2800. Thiết kế này kéo dài cho đến khi giới thiệu chiếc cabin kiểu 95 vào năm 1987. Ngoài ra còn có một phiên bản nhẹ hơn, hẹp hơn được gọi là F198 được giới thiệu vào năm 1972 trên F1200 và F1400, nhưng mẫu này đã được thay thế chỉ sau 3 năm. Năm 1972, International Harvester Chicago đã mua 33% cổ phần của DAF, chính phủ Hà Lan nắm giữ 25% và gia đình Van der Oezer nắm giữ 42%, thành lập một liên doanh. Thỏa thuận này kéo dài đến năm 1981. DAF đã bán bộ phận xe khách của mình, cùng với nhà máy NEDC vào năm 1975 cho công ty Volvo Cars của Thụy Điển để DAF tập trung vào dòng xe tải. Những năm 1980, những chiếc xe tải DAF bắt đầu tham gia trong cuộc đua Dakar, giành chiến thắng vào năm 1982, 1985 và 1987. Trong những năm sau đó, họ đã cạnh tranh với một chiếc xe tải động cơ đôi Turbocharged 1986, Turbocharged 2, 1987 và 1988 X1. Năm 1984, DAF đã sản xuất được 13.645 xe tải, con số này tăng lên 14.382 trong năm 1985. Năm 1987, DAF sát nhập với bộ phận xe tải Leyland của tập đoàn Rover, và vào tháng 6 năm 1989, DAF đã được có mặt trên sàn giao dịch chứng khoán Hà Lan và London với tên DAF NV. Công ty mới được giao dịch với tên gọi Leyland DAF tại Vương quốc Anh và DAF ở nơi khác. Series 95 của DAF đã được ra mắt vào năm 1987 và nhanh chóng nhận được giải thưởng xe tải của năm. Series 95 có một chiếc cabin hoàn toàn mới được phát triển cùng với Enasa của Tây Ban Nha. Phiên bản sửa đổi của động cơ ATI 11,6 lít được đánh giá ở mức 310 HP, 350 HP và 380 HP với hộp số ZF. Friedrichshafen 16 tốc độ. Trên hộp số Twin Splitter của Continental là một tùy chọn khác. Một loạt các cấu hình trục đã được cung cấp để phù hợp với mọi yêu cầu vận hành. Năm 1988, hai chiếc xe tải đã tham gia vào cuộc đua ở Paris-Dakar là X1 và X2. Xe tải của Zanzero đã chạy về thứ 3, đánh bại Peugeot 405 T16 về tốc độ khi xe tải khác của DAF đã xảy ra một vụ tai nạn. DAF đã rút khỏi sự kiện sau vụ tai nạn. DAF Buick đã được tách ra vào năm 1990 để trở thành một phần của United Buick. Sau những khó khăn tại thị trường Anh, khi DAF NV được quản lý bởi chính phủ vào tháng 5 1993, các hoạt động tại Hà Lan đã được bán trong cùng với các doanh nghiệp có thương hiệu DAF Trucks.
DAF cũng là một trong hãng xe đầu tiên đưa động cơ diesel tăng áp xen kẽ vào các xe tải của họ. Điều này đã trở nên rất rõ với mẫu 3600 của DAF. Động cơ diesel 11,6 lít 6 xi lanh, được dựa trên động cơ Leyland O680 cũ. Đó là động cơ lớn tiêu chuẩn của DAF từ những năm 1990. Khách hàng đã chú ý nhiều đến việc cách âm, vì ở mẫu cabin trên mẫu 95 khiến nhiều khách hàng không hài lòng. Một bản cập nhật vào năm 1991 với các mức công suất mới là 329, 364 và 401 HP và một biến thể 430 HP cùng với các mẫu đầu kéo sàn thấp, trang trí nội thất được sửa đổi, đã được giới thiệu vào mùa xuân năm 1992. Một mẫu hoàn toàn mới dành cho xe hạng nặng đã ra mắt vào cuối năm 1992, DAF 65, 75 và 85 sử dụng cùng một chiếc cabin hình nêm. Được cung cấp động cơ với 6,24 lít, 8,65 lít và 11,6 lít, một số chi tiết kiểu dáng mới lạ đặc trưng. Một mẫu tồn tại trong thời gian ngắn là CJ80 đến 1993, sử dụng cabin T45. Road Chain có được từ việc tiếp quản xe tải Leyland, được trang bị hệ thống truyền lực ATI. Cũng được cung cấp trong một thời gian ngắn là 3200, về cơ bản là 2800 được làm lại với phong cách công ty, lưới tản nhiệt 3 thanh. Có một phiên bản hybrid, Dappler F45, được trình bày bởi DAF tại IAA 2010 ở Hanover. 2 năm sau một nghiên cứu chuyên sâu về lĩnh vực thị trường đường dài, DAF đã tiết lộ mẫu 95500 Super Space Cab tại triển lãm dài năm 1994. Cabin 95 series đã tăng chiều cao và chiều dài, và động cơ N14, 14 lít của Cummins, công suất 507 HP. Hộp số 16S221, vỏ nhôm mới của ZF đã được trang bị, với tùy chọn Intade, một cải tiến là hộp số thủy lực được phát triển với Kongsberg của Na Uy. Trong chiều cao tổng thể 3,85m, Super tự hào với chiều cao đứng bên trong 2,25m, một chiếc giường sang trọng với hàng ghế rộng rãi bên dưới, và một loạt các tùy chọn bao gồm lò vi sóng, tủ lạnh và hệ thống truyền hình, video. Mẫu 95500 có sẵn dưới dạng máy kéo 4x2 hoặc thanh kéo cứng, chỉ có LHD, mặc dù Super Space Cab có sẵn trên các mô hình động cơ 11,6 lít và bán rất chạy. 95500 hiện là một chiếc xe tải rất hiếm, điều đáng ngạc nhiên với giá niêm yết ban đầu là 87.650 bảng Anh. Thiết kế cabin cơ bản vẫn được sản xuất cho đến ngày nay, sau này là 95XF và bây giờ là XF105, mặc dù cả hai đều là phát triển từ mẫu 95 nguyên bản nhưng hoàn toàn khác nhau. Các phương tiện khác trong phạm vi DAF đã bao gồm sự kế thừa từ Leyland Trucks, Roadrunner, phát triển thành Series 45. Vào tháng 10 năm 1996, Perka mua lại DAF Trucks. Xe tải DAF và xe tải Leyland đã được sát nhập lại vào tháng 6 năm 1998, khi Perka cũng mua lại xe tải Leyland. Vào ngày 9 tháng 1 năm 2012, Perka đã xây dựng một nhà máy mới ở thành phố Ponta Grossa, thuộc bang Paraná, Brazil. DAF hiện có tài sản ròng trị giá 1,7 tỷ đô la. Năm 2003, DAF thi đấu trong cuộc đua Dakar, giành chiến thắng trong nhiều giai đoạn trước khi Zeraoi gặp nạn. Năm 2005, DAF công bố động cơ Perka MX hiện được lắp đặt trong tất cả các xe tải hạng nặng của DAF và hơn 40% xe tải do Kenworth và Peterbilt chế tạo. Năm 2014, DAF giới thiệu LF Aero Body, một chiếc xe tải giao hàng 12 tấn với thân xe Parka khí động học. Kết hợp với một bộ cánh lướt gió và chắn bùn được phát triển đặc biệt, việc tiết kiệm đáng kể cả mức tiêu thụ nhiên liệu và lượng khí thải CO2 có thể được thực hiện trong các ứng dụng vận chuyển phân phối. Trong năm 2014, cơ sở sản xuất DAF, Vlaanderen sản xuất cabin thứ 1 triệu. DAF đã mở cơ sở sản xuất tại Bỉ, Westerlo vào năm 1966. Nó bắt đầu với việc sản xuất cabin xe, sau đó là sản xuất trục vào năm 1971. Ngày nay, khoảng 180 chiếc cabin mỗi ngày rời khỏi dây chuyền sản xuất, được dành cho DAF CF và XF, những chiếc xe tải hạng trung và hạng nặng. Trong năm 2015, DAF đã trình diễn trung đội xe tải. Hệ thống xe EcoTrain cho phép các xe kéo tự động đi theo xe tải, điều này dẫn đến mức tiêu thụ nhiên liệu thấp hơn, giảm lượng khí thải CO2 và cải thiện lưu lượng giao thông. Do thành công của EcoTrain, DAF đã được chọn tham gia độc quyền vào các thử nghiệm tại Anh năm 2017. DAF tham gia vào các dự án phát triển công nghệ hàng đầu châu Âu để có được kinh nghiệm toàn diện với các tàu điện và hybrid thay thế.
Vào ngày 6 tháng 4 năm 2016, một đoàn gồm các xe tải DAF, TNO, NXP và Ricardo hợp nhất dưới tên EcoTrain để tham gia thử thách trung đội xe tải châu Âu do Bộ Cơ sở Hạ tầng và Môi trường Hà Lan tổ chức. Mục tiêu của thách thức là xin phép chính phủ để thực hiện thử nghiệm quy mô lớn ở châu Âu đối với các tổ hợp xe tải được liên kết không dây. Điều này cho phép các tổ hợp xe tải lái rất gần nhau. Điều này mang lại lợi ích về mức tiêu thụ nhiên liệu và giảm phát thải CO2, an toàn và giảm lưu lượng giao thông. Năm 2017, DAF giới thiệu một chiếc xe tải thế hệ mới, thiết lập một tiêu chuẩn mới về hiệu quả vận chuyển và sự thoải mái cho người lái. Những cải tiến về động cơ, hệ thống truyền lực mới và tối ưu hóa khí động học giúp giảm mức tiêu thụ nhiên liệu thấp hơn tới 7%. Cũng trong năm 2017, DAF khai trương cơ sở sơn cabin mới ở Westerlo. Cơ sở sơn cabin mới dài 144m, rộng 58m và cao 26m. Nó có khả năng sơn 3.000 màu cho khách hàng lựa chọn. Công suất của cơ sở mới là 300 cabin mỗi ngày và là 70.000 chiếc mỗi năm. DAF CF và XF mới được bầu chọn là xe tải quốc tế của năm 2018 phút bởi một ban giám khảo độc lập gồm các nhà báo vận tải đường bộ hàng đầu từ 23 quốc gia châu Âu. Trong năm 2018, DAF Trucks đang hợp tác với VDL để phát hành một loạt xe tải CF Electric đầu tiên đi vào hoạt động với các khách hàng hàng đầu. Các phương tiện này có công nghệ điện tử VDL, tiên tiến cho lượng khí thải bằng không và tiếng ồn cực thấp. Vào năm 2023, DAF đã chuẩn bị cho việc sản xuất xe tải hoàn toàn bằng điện với việc khai trương nhà máy lắp ráp xe tải điện hiện đại 5.000 m2 tại Eindhoven. Sự kiện quan trọng này diễn ra ngay sau khi giới thiệu xe tải XD và XS nhiều trục, bao gồm một loạt xe xây dựng. Dòng sản phẩm New Generation được hoàn thiện với các mẫu xe XB và XB Electric để phân phối trong thành phố, không phát thải. Sự thành công của dòng xe New Generation được phản ánh trong việc sản xuất xe tải New Generation thứ 50.000. Tổng cộng, năm 2023, DAF đã sản xuất tại cơ sở Eindhoven và Leyland hơn 69.800 xe, lập kỷ lục sản xuất mới. Cũng trong năm 2023, DAF đã bán được hơn 7.500 xe tải bên ngoài Liên minh châu Âu vào năm 2022 và lập kỷ lục giao hàng mới tại Úc, New Zealand và Nam Phi. Tại Colombia, DAF đã trở thành công ty dẫn đầu thị trường trong phân khúc cabin trên động cơ. Năm 2022, 56.100 xe tải hạng trung và hạng nặng CF, XD, XF, XG và XG đã ra khỏi dây chuyền sản xuất. Năm 2024, DAF ước tính số lượng đăng ký xe tải của ngành công nghiệp xe tải châu Âu trên thị trường 16 tấn trở lên vào năm 2024 sẽ nằm trong khoảng 260.000 đến 300.000 xe tải. Hara Sider, chủ tịch của DAF Trucks cho biết. Nhờ những chiếc xe tải hàng đầu trong ngành và dịch vụ hạng nhất cùng với đội ngũ nhân viên tuyệt vời và các đại lý chuyên nghiệp, chúng tôi đã sẵn sàng cho bước tiến tiếp theo trong thành công. Trong tương lai, để nhấn mạnh mục tiêu của DAF là tăng cường hơn nữa vị thế dẫn đầu trong ngành về hiệu quả nhiên liệu và lượng khí thải thấp, DAF đang giới thiệu đầy đủ các loại xe tải đổi mới. Chúng bao gồm LF Electric và CF Electric để phân phối xe tải hạng trung và hạng nặng, cũng như CF Hybrid để phân phối xe tải tầm trung với lượng khí thải bằng không ở khu vực thành thị và hiệu quả tổng thể tốt nhất. Những giải pháp sáng tạo này đã được phát triển để đáp ứng nhu cầu cải thiện chất lượng không khí tại các thành phố, cũng như giảm lượng khí thải CO2 trong khí quyển. Trên đây các bạn vừa cùng chúng tôi tìm hiểu về hãng xe tải DAF. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu bạn có ý kiến đóng góp hãy để lại bên dưới phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video trên kênh Xe tải 365, hãy bấm đăng ký kênh và chia sẻ video.